Ừ, đúng rồi, hai đi tắm. Con ăn nữa đi. Mũi cắn nha. Anh hai giọt nước ra là em ăn hết luôn nha Hân. Vô chổng giọt nước ra em ăn hết đây nha. Nó qua cái đùi thứ hai rồi nè, ở nó mà không hết cái đùi đó. Còn ăn đi. Cắn nhỏ nhỏ ra. Giòn dữ ta.